Lần đầu khi tôi đón chào cô công chúa của tôi tự nhủ phải cai thuốc thôi. I love you, Dad. Hello, hello. Cố lên. Cố lên. Tôi cai đi cai lại trong nhiều năm qua, nhưng cai thuốc thật gian nan. Cho đến một ngày. Bố ơi, hãy cai thuốc đi. Bố phải nghiệp đám cưới của con đấy nhé. Every season I find to be true. Lúc đó, tôi ngừng hút thuốc luôn.